Xin chào các bạn. Hôm trước mình có hướng dẫn các bạn á là xác định cái dây tụ của cái motor một pha này nha các bạn. Nó có 3 dây ha. Thì dây đỏ, dây vàng là dây tụ nha các bạn. Đó. Thì hôm nay mình hướng dẫn các bạn cái cách mà đảo chiều cái motor này. Mình sử dụng có một cái công tắc này nha các bạn, công tắc 3 chân này ha. Và mình sẽ đảo chiều và mình không có cần phải thay cái cọng dây này ha. Mình cứ kết nối như bình thường. Đây mình sẽ là hướng dẫn cho các bạn xem ha. Đó, như thế này. Thì khi mà để vào một bên này nha các bạn, khi mà để một bên như thế này á thì motor sẽ quay ha theo một cái chiều nhất định ha. Mình sẽ cắm điện nha, các bạn quan sát cái motor nha. Đó, đó, nó đang quay như thế này. Mà nếu mình muốn đảo chiều á thì mình phải sử dụng cái dây này, mình chuyển sang đây nha các bạn, thì nó mới quay ngược lại ha. Bây giờ mình có một cái phương pháp là mình sử dụng cái công tắc 3 chân như thế này nha các bạn. Đây là công tắc 3 chân này. Mình có làm video hướng dẫn cách gắn cái công tắc này nha các bạn. Thì mình sẽ để các bạn quan sát ở trên phần cái thẻ nha các bạn. Thì mình sử dụng cái công tắc này, công tắc 3 dây này các bạn, 3 chân này này. Nó sẽ là dây giữa là đi vào ha và ra hai bên. Vậy thì mình tận dụng luôn cái lợi thế của cái công tắc này để mình đảo chiều cái dây này nha các bạn. Như vậy á thì hai cái dây ra này nha các bạn, hai cái dây ra từ công tắc này mình sẽ đấu chung vô cái dây này luôn nha các bạn. Đó, mình sẽ đấu hai cái dây ra ha. Bên này cũng vậy nè. Đó, mình sẽ đấu dây ra ở đây ha. Vậy thì còn cái dây nguồn vào này thì đấu ở đâu? Thì dây nguồn vào này ha, mình sẽ gắn vào dây giữa này nha các bạn. Đây mình để vậy cho nó đỡ rối ha. Đây, các bạn quan sát này, cái dây vào này, dây nguồn vào này ha, dây nguồn vào này. Đó, và hai dây ra mình sẽ đấu vào hai dây chân tụ nha các bạn, sẽ đấu vào hai chân tụ. Còn dây AC còn lại ha, mình sẽ đấu vào dây giữa nha. Đó, nó đơn giản như này nha các bạn. Hai dây AC này, hai dây AC đi vào này, đi vào thì một dây AC á sẽ đi vào dây xanh, vào motor ha. Còn lại hai dây tụ, hai dây tụ này mình sẽ đấu cái công tắc như thế này, các bạn quan sát rõ chưa? Đấy. Đây là dây 2.2 nha các bạn, dây 2.2 ha. Mình sẽ không phải làm cái động tác là mình đảo cái dây này nữa ha. Mình kết nối vô cái mạch điện đây. Đó, mình sẽ để motor ở đây phía này ha. Các bạn quan sát cái chiều motor nha. Cái hay của công tắc này nữa các bạn, khi các bạn để ở chế độ giữa như thế này là nó sẽ ngắt nha. Bây giờ mình sẽ bật ha, mình sẽ đi phía này trước nha các bạn. Đó, các bạn thấy nó đảo theo chiều ngược, theo chiều kim đồng hồ ha. Rồi mình tắt này. Đó, bây giờ nó theo chiều kim đồng hồ mà các bạn không cần phải tháo dây ra ha, các bạn không cần phải tháo dây ra nha các bạn. Nè. Đó, các bạn thấy nó không cần phải tháo dây ra để gắn vào hai bên tụ này ha, mà mình sẽ sử dụng cái công tắc này, nó rất là an toàn và nó tiện lợi các bạn. Cái công tắc này các bạn là công tắc 3 chân, hai đường ra nha các bạn, nó hai đường ra, một đường vào, hai đường ra ha. Đó, và vừa có chức năng ngắt luôn. Các bạn thấy nó đang quay theo chiều kim đồng hồ ha.
Nếu như cái công suất lớn các bạn ha, mình có thể thay cái công tắc này lớn hơn, nó chịu được khoảng 10-15 A gì đó các bạn nha, thì sẽ sử dụng được. Ví dụ như motor của máy giặt này, các bạn muốn đảo chiều của motor máy giặt đó, thì các bạn có thể sử dụng được công tắc này, làm công tắc ngắt luôn cũng được nha các bạn. Đó, rất đơn giản ha. Với cái cách này các bạn thì mình sẽ dễ dàng mình đảo chiều với motor mà không cần phải đấu nối dây gì nhiều ha. Đây các bạn quan sát lại một lần nữa nha, rất là đơn giản ha. Sau khi mà mình xác định được chân tụ rồi ha, thì cái hai dây ra của công tắc này sẽ đấu song song với hai chân của tụ này, hai dây của công tắc này, hai dây công tắc với chân tụ là đấu song song nha các bạn. Và dây AC này thì không thay đổi. Còn lại dây AC thay vì mình đấu trực tiếp vô chân tụ này thì các bạn đi qua công tắc, đi vào dây giữa các bạn ha. Thì từ dây giữa này đi vào thì sẽ có hai cái lựa chọn là dây là số 1 và số 2. Đó, nó sẽ điều khiển motor là quay tới quay lui được nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công. Nếu có điều gì thắc mắc các bạn cứ để lại phần bình luận giúp mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.